Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ dành chút thời gian để quay cho các bạn một cái video. Đó là video về cách mà chúng ta sửa một cái card GTX 1060. Hiện tại thì có GTX 1060 đang vấn đề đó là gì? Nó mắc cái nguồn 0.9. Đây chúng ta sẽ nhìn xem ha. Ở đây là tôi mở một cái máy cấp dòng. Chúng ta cấp nguồn qua cái cổng FreeSync phép mở rộng và kết nối với cái jack nguồn phụ sao pin. Thì khi mà chúng ta mở máy cấp dòng lên thì đương nhiên là cái dòng tải cái current ampere, đây dòng tải nó là dòng là 0.349 ampere. Thì máy cấp dòng nó cái mục đích chức năng của nó là nó cho chúng ta biết được đó là cái thiết bị chúng ta kết nối vào nó ăn dòng tải là bao nhiêu. Nếu về card mà chúng ta thấy nó chạm 12 thì dòng tải nó sẽ là maximum, đó là 5 ampere. Còn ví dụ như nó có nguồn 0.9 cấp cho chip GPU, nguồn RAM, nguồn 1.8 đầy đủ hết thì đối với dòng GTX nó tầm khoảng là 0.50 mấy ha, 0.5 mấy ampere, nó rất là thấp. Còn đối với dòng GX thì nó lên là 1 mấy ampere. Thì chúng ta sửa thì chúng ta quan sát một thời gian sửa nhiều thì chúng ta sẽ hiểu được dòng tải bao nhiêu thì đủ cái nguồn điện trong cái card, và bao nhiêu card chúng ta đầy đủ nguồn và nó hoạt động. Thì đây là 0.3 có khả năng là nó đang bị mất một khối nguồn nào đó. Thì các bạn cứ nhớ cái kiến thức rằng như gì, mỗi một thiết bị nó hoạt động nó đều phải có một cái dòng tải. Ví dụ mà nếu mà chúng ta gắn fan vô nữa, cái fan quạt, cái quạt của chúng ta đó, thì khi mà quạt chúng ta quay thì đương nhiên chắc chắn một điều là nó sẽ ngốn cái dòng tải. Lúc này nó sẽ hiện lên máy cấp dòng chúng ta đó là thêm là 0 mấy nữa, hoặc 0.4 0.5 gì đó, đó là cái dòng tải của fan nó ngốn thêm. Rồi bây giờ đầu tiên tôi sẽ đo những cái khối nguồn chính khối điện áp chính, rất là dễ thôi. Nếu mà chúng ta ai đã từng học qua những lớp video phân quyền hoặc lớp trực tiếp thì sẽ hiểu được cái cách tôi truyền đạt ha. Rồi ở đây tôi đo về khối 12. Khối 12 tất nhiên là nó lấy từ cái cổng FreeSync phép đi lên, và cái đường đi thứ hai nữa là cái jack nguồn phụ đó. Thì chúng ta kết nối máy cấp dòng với cái ATX mở rộng này, chỉ cái mục đích chính đó là chúng ta cấp cái điện áp và cái dòng tải từ cái máy cấp dòng chúng ta vào card. Thì trên card chúng ta mỗi khối nguồn đều có một IC quản lý, và điều kiện để làm cho IC quản lý nó hoạt động thì phải có nguồn nuôi và lệnh điều khiển. Thì đương nhiên đó là nó sẽ lấy cái nguồn 12, nó sẽ biến đổi qua nó sẽ đi qua một khối IC và nó tạo ra một khối nguồn điện áp, đó là 5V. Đây là cái 12V này, tất nhiên là lấy từ cái ATX lên này, 12V này, FreeSync phép chứ đó, 12V lên. Rồi khi mà nó đi qua bởi một con phép con IC ổn áp, nó sẽ lấy 12V nó biến đổi thành 5V. Mục đích biến đổi 5V là để nó cấp về nuôi cho IC một nguồn 1V8. IC nguồn 1V8 là tạo ra 1V8 cấp vào chip GPU chúng ta, thì chúng ta đã thấy đây, đó là 1V8 đó. Rồi 1V8 nó mở ra thì mục đích nó để điều khiển một cái lệnh, đó là ra cái lệnh là power good để điều khiển về cái mạch enable hoặc là mạch N của cái khối 0.9. Thì ở đây có một cuộn khối 0.9 nó đang bị mất, nó đang bị mất cái cuộn này đó, cho nên là buộc chúng ta phải sửa được cái cuộn này. Nếu mà không có cuộn 0.9 nguồn phụ, nó không cấp vào chip nữa thì nó không thể nào đưa ra được cái tín hiệu xuất hình. Cho nên khi mà chúng ta sửa tất cả những khối nguồn đầy đủ, lúc này đó là tới cái quá trình nó nạp BIOS giữa con chip GPU và con BIOS chúng ta. Và bước cuối cùng đó là nó xuất cái tín hiệu ra những cái cổng này, những cái cổng DVI hay là HDMI hay là DisplayPort đó. Rồi
Bây giờ tôi sẽ làm lại con BIOS chút xíu. BIOS này kỹ thuật gắn chân cẳng nó bị lệch hết rồi. Đây tôi sẽ mở máy cho các bạn thấy ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ test thử nhé. Thì con IC nguồn 0.9 nó được quản lý bởi con IC đó là thường nó là con úp 12728. Úp 1728Q. Úp 1728Q. Úp 1728Q. Bây giờ chúng ta không có schema của một cái main board card thì chúng ta tìm cái datasheet của IC đó, thì các bạn nên là lưu lại những cái datasheet của IC để chúng ta có thể dùng nó, chúng ta sửa một khối nguồn nào đó. Schematic PC. Một bảy hai tám Q 1728. Rồi ở đây các bạn thấy đây. Đây là con IC khoảng nó được cái nguồn cấp vào nó là ở khoảng là 2.6 đến 5.5V ha, nguồn vào đạt cái ngưỡng đó thôi. Maximum là 5.5. Nếu mà chúng ta gắn vào những khu vực 12 cấp 12V thì nó sẽ bị nổ IC ngay. Dòng tải nó chỉ là 3A thôi các bạn. Tần số nó rất là cao nha. Tần số nó mang là 1.2 MHz, rất là cao. Ok, bây giờ chúng ta sẽ coi chân của nó, chân số 1. Chân số 1 là chân hồi tiếp. Nguồn nuôi đó chính là chân số 2 và 3. 2 và 3. Chân mát của nó là chân 45. Đây là con úp 127Q. Rồi chúng ta sẽ đo thể xác định chân của nó là chân mát trước nha, 45. Chân số 1 đây đúng rồi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đo điều kiện làm việc của IC này có đúng hay không nha. Chúng ta mở máy cấp dòng lên. 0.37. Chân số 23 là nguồn nuôi, xem tôi có chưa. 3V3. 3 là chân số 3 đó, chân số 2 là 5V đủ. Chân số 10 3V3 có. Rồi như là 67. Nhưng 67 lên mắt. 67 lên mắt các bạn thấy chưa? 67 lên mắt. Như vậy là IC khả năng bị lỗi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tìm IC khác thay. Tôi lắc lại thử xem.
vực này tôi thấy nó gỉ rất là nhiều. Ok. Rồi, bây giờ tôi sẽ tôi sẽ đo lại nha. Không chấm 3. Là to lại chân lẫy tôi xem. Như vậy là khả năng con IC này lỗi rồi các bạn. 5V. Rồi, chúng ta stop lại đi. Đo phân cực xem thử cái khối nguồn 09 này có vấn đề hay không. Rồi, 23 ohm tốt ha. 23 ohm không thành vấn đề. Lệnh hồi tiếp trang số 1. Nó sẽ đi qua những con tụ lọc. Rồi, ok, chúng ta tìm con IC này. Rồi các bạn, để tôi tìm, tôi thay thế cho. Rồi ok, bây giờ tôi có một con IC mới và tôi sẽ thay vào thử nha. Rồi chúng ta lấy con này ra đi.
Rồi bây giờ tôi sẽ kích vào đo đạc thử ha. Đó, có tiếng chỉ chút xíu đó các bạn. Bây giờ tôi sẽ đo chân, đó là chân LS 1V ha. Rồi ok, 1V thì đương nhiên ở cuộn dây đây sẽ có 1V nè. Rồi 1V có, khối nguồn xung chúng ta có luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đưa vào ha, test thử. Bây giờ tôi sẽ cắm vào. Rồi bây giờ tôi sẽ gắn tản nhiệt rồi vào. Chúng ta sẽ test lên format ha. Đây, chúng ta sẽ test thôi. Rồi, ok, xích được ha, xích được hình rồi. Giờ chúng ta vô test format. Nếu mà chúng ta muốn test chất lượng nữa thì chúng ta test Bennett ha. Còn nếu mà chúng ta test về vấn đề mà đầu quả thì chúng ta test format được rồi.